Xin chào các bạn, hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách làm một món mứt thường có trong những ngày Tết cổ truyền, đó là món mứt me chua cay. Món mứt này là sự kết hợp hài hòa giữa 4 vị, vị chua của me, vị ngọt của đường, vị cay của ớt và vị mặn của muối, tạo nên một cái hương vị khó quên. Khi ăn trái me có cảm giác dẻo dẻo, kích thích vị giác, làm người ăn cứ muốn ăn hoài. Nào, các bạn hãy cùng mình vào bếp để thực hiện món mứt này nhé. Để làm món này thì ở đây mình sử dụng là me trái còn sống. Me sau khi các bạn rửa sạch, các bạn sẽ chia thành từng phần nhỏ cho vào túi ni lông. Để vào ngăn đá của tủ lạnh khoảng 1 ngày để cho trái me hoàn toàn đông cứng lại. Sau đó thì các bạn sẽ lấy ra, các bạn để bên ngoài khoảng 2 tiếng để rã đông trái me. Các bạn làm như thế này sẽ giúp cho việc lột vỏ me được dễ dàng hơn. Me để làm mứt thì các bạn sẽ chọn những trái còn xanh chưa có già. Nếu như me già thì các bạn làm mứt hy sên, thịt nó sẽ bị rã. Chọn những trái me dài, to, tròn, cầm chắc tay. Thì như vậy các bạn làm xong cái trái me của mình nó mới có nhiều thịt. Còn các bạn chọn những cái quả mà dẹp thì nó không có thịt. Me bây giờ đã mềm rồi, mình sẽ đi lột vỏ. Trước tiên mình sẽ chuẩn bị một cái thau nước và cho vào đây 2 lít nước, 3 muỗng canh muối hột để ngâm me. Cái phần muối các bạn lỡ cho nhiều cũng không sao, vì nữa mình cũng sẽ xả bỏ đi cái phần nước muối này. Các bạn sẽ dùng muỗng dao để các bạn lột vỏ me, các bạn lột từ phía dưới lên trên. Và các bạn nhớ chừa lại những cái đường gân dọc theo trái me nha. Các bạn nhìn nè, để me trong tủ lạnh rất là dễ lột. Vỏ nó tróc lên, các bạn có thể lột được những cái mảng vỏ lớn rất là dễ dàng. Ngoài cái cách mà các bạn cho vào tủ lạnh thì các bạn cũng có thể lột vỏ me bằng cách là ngâm qua với nước muối ấm, hay là các bạn có thể trụng qua với nước sôi. Nhưng mà khi các bạn trụng là các bạn nhớ phải canh cái thời gian mà mình trụng nha, để không thôi trái me của mình nó bị mềm nhũn ra đó. Theo cái cảm nhận của mình, cái cách lột vỏ me dễ và đơn giản nhất là mình sẽ cho vào trong tủ lạnh. Sau khi mà các bạn lột xong thì các bạn sẽ cắt bỏ bớt cái phần cuống. Và mình dùng một con dao mình cạo cái phần cuống này cho nó sạch. Mình sẽ cho vào thau nước muối để mà mình ngâm. Và cứ như thế các bạn sẽ lột hết cái số me còn lại. Mình sẽ ngâm me trong thau nước muối này khoảng 1 ngày để cho me nó ra bớt chất chua và trái me nó được dịu lại để mình dễ lấy hột hơn. Đã qua được 1 ngày rồi, bây giờ mình sẽ cho me ra một cái rổ cho ráo và mình sẽ bắt đầu mình lấy hột me ra. Các bạn sẽ dùng một con dao bén cắt dọc theo cái đường bên hông của trái me. Các bạn cắt từ từ từng đoạn và cắt cho nó hơi sâu xuống để cho đứt cái phần vách ngăn giữa những hạt me và cái lớp màng bao bọc hạt me. Như vậy thì cái hạt me của mình lấy ra nó mới được dễ. Các bạn làm các bạn có thể đeo bao tay vô nha. Bởi vì trái me của mình lúc này nó vừa có chất mặn vừa có chất chua. Các bạn làm lâu da tay của mình nó sẽ bị phồng dợp lên á. Ngâm me trong nước muối lâu sẽ giúp cho trái me của mình nó dịu lại. Khi mình lấy hột, cái phần thịt me của mình nó còn nguyên vẹn chứ nó không có bị bể ra. Nếu mà không có ngâm lâu, trái me của mình nó bị bể, làm mứt nhìn nó không có được đẹp. Sau khi đã lấy hột me xong thì các bạn sẽ cho vào một cái thau nước lạnh các bạn ngâm. Xong rồi thì các bạn sẽ xả qua với nước lạnh khoảng 4-5 lần để loại bỏ đi cái chất chua và cái chất mặn. Các bạn có thể ăn thử cái trái me để xem cái vị chua nó có vừa với mình chưa. Nếu các bạn thích chua nhiều thì các bạn có thể xả số lần nó ít lại. Me sau khi mà các bạn để cho thật là ráo nước, các bạn hãy đi ướp đường nha. Ở đây mình có là 750g me đã được lột vỏ và bỏ hạt rồi đó, mình mới đi cân. Thì mình sẽ sử dụng là 750g đường, một xíu muối, ớt bột và giấy kiến để gói me. Giấy kiến thì mình mua ở mấy cái cửa hàng bán nhang đèn á. Các bạn cho me vào thau và mình cho đường vào mình ướp. Mình trộn đều cho me với đường thấm lại với nhau. Và mình ướp như vậy khoảng 1 đêm để cho đường nó tan. Sau khi mà ướp được 1 đêm rồi nè, đường lúc này nó đã tan hết và mình bắt đầu mình đi sên me. Các bạn sẽ bắt lên bếp một cái chảo và mình cho cái phần nước đường vào để mình nấu cho nó sôi lên trước. Các bạn mở lửa to và nấu cho cái phần nước đường này nó sôi kẹo lại. Các bạn thấy nó sôi kẹo lại hết khoảng 1/3 cái phần nước đường thì các bạn sẽ cho trái me vào để mà mình sên.
Trái me của mình sau khi ướp đường được một đêm nó đã ngấm đường thì các bạn thấy nó có màu vàng rất là đẹp. Khi mà các bạn xên mứt me, các bạn muốn cho trái me mình nó thấm đều với nước đường thì các bạn sẽ dùng đũa, các bạn lật từng trái me, các bạn lật qua lật lại như vậy. Chứ các bạn đừng có dùng đũa mà các bạn đảo qua đảo lại mạnh tay, sẽ làm cho trái me của mình nó rất là dễ bị rã ra đó nha mấy bạn. Và lúc này các bạn sẽ xên me với lửa nhỏ khoảng 15 đến 20 phút. Các bạn sẽ cho thêm vào đây là nửa muỗng cà phê muối bọt, 2 muỗng canh nước tắc. Cái phần này thì các bạn sẽ nếm thử xem mứt me của mình nó đã có cái vị mặn mặn, chua chua, ngọt ngọt phù hợp với cái khẩu vị của mình hay chưa. Thì các bạn sẽ nêm cho phù hợp với khẩu vị của mình nha. Các bạn sẽ cho thêm vào đây là 2 muỗng cà phê bột ớt. Các bạn sẽ đảo đều và để thêm khoảng 5 phút nữa là mình tắt bếp nha. Các bạn xên mứt me thì nó dễ ở chỗ là các bạn không cần phải canh cho đường nó tới, mà các bạn chỉ cần nhìn trái me nó trong, dẻo và nước đường hơi sệt sệt là các bạn có thể tắt bếp được rồi đó. Cuối cùng các bạn sẽ xếp me ra rổ và mình đem đi phơi nắng. Các bạn phơi nắng khoảng 2 đến 3 ngày là món mứt me của mình có thể đem vào dùng được rồi. Để bảo quản món mứt me thì các bạn sẽ dùng giấy kiến gói từng trái me lại, sau đó cho vào một cái hộp đậy kín và để vào trong ngăn mát của tủ lạnh. Các bạn có thể sử dụng trong khoảng từ 2 đến 4 tuần. Với cách làm món mứt me này tuy trải qua nhiều công đoạn và mất chút thời gian nhưng cách làm không hề khó. Tết này các bạn hãy thử làm cho gia đình và người thân mình cùng thưởng thức và để lại dưới bình luận để chia sẻ cùng mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn ấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Goodbye!